The Australian, thank you. The Australian Embassy in Hanoi looks forward to working with Mekong Organics and your partners to deliver an exciting program of activities over the coming months. Bộ Nông nghiệp cũng như Đại sứ quán Úc tại Hà Nội rất là mong muốn để mà cùng với Mekong Organics để triển khai cái dự án rất là thú vị trong thời gian vài tháng tới. Next slide, please. Australia and Vietnam share a strong, vibrant and multifaceted agricultural partnership based on complementary production profiles and long-standing cooperation. Úc rất là mong muốn đây là những cái sản phẩm nông nghiệp của Úc thì Úc rất mong muốn là tiếp tục hợp tác với các đối tác để và thúc đẩy phát triển thương mại. Yes. In 2021-22, the value of Australia's agriculture, fisheries and forestry production is forecast to increase to a record 73 billion Australian dollars. Vào năm 2020-21 thì cái sản lượng nông lâm thủy sản của Úc được dự báo là 73 cái billion, đó là 73 tỷ đô la. If realised, this would be the first time that the value of agricultural production has surpassed 70 billion Australian dollars. Đây là một cái lần đầu tiên là nước Úc có một cái giá trị rất là cao như thế. The value of exports is forecast to grow by 12% to reach a record 54.7 billion Australian dollars next year. This will be driven by higher global crop prices and continued high export volumes. Dự báo là cái tăng trưởng 15% cho cái thị trường xuất khẩu của Úc trong năm tới. Both seasonal conditions and prices are forecast to be much better than earlier expected. Dựa vào các điều kiện hiện tại thì cái dự báo nó rất là chính xác, rất là tốt hơn trong những điều kiện trước đó. So these figures that are on the screen at the moment are from last year. Essentially, they're for the 12 months ending the 30th of June 2021, and I've just given an overview of the forecast for the next 12 months. Đây là số liệu của năm rồi. Thì các bạn thấy là cho thấy là cái số liệu trên cái bảng là số liệu xuất khẩu của 10 cái mặt hàng của Úc. Next slide, please. Vietnam has highly productive fisheries and vast aquaculture capacity, in addition to specialising in a wide variety of horticultural products suited to tropical production systems. Việt Nam là cái nước có cái lợi thế về nông nghiệp rất là mạnh, và đó là những cái đa dạng những sản phẩm xuất khẩu vào Úc. For the 12 months to the 30th of June 2021, more than 250 million Australian dollars worth of shrimp and shrimp products were sold by Vietnam into the Australian market. Ví dụ như các bạn thấy từ 6 tháng đầu năm thì tôi thấy là cái lượng tôm Úc nhập từ Việt Nam ở 250 triệu đô la. Significantly, in the first part of this year, Vietnam accounted for around 60% of Australia's imported shrimp and shrimp products. Đặc biệt là Việt Nam đã chiếm 60% trong tổng cái nhập khẩu lượng tôm trong thị trường Úc. In addition, Australian consumers continue to enjoy the delights of Vietnamese dragon fruit, mangoes, lychees and longans in increasing volumes. Đặc biệt là người tiêu dùng ở Úc đang thích tiêu dùng các sản phẩm của trái cây như là thanh long, xoài, nhãn của Việt Nam, mà đây là cái sản lượng nó càng tăng. Indeed, fruit exports from Vietnam to Australia have increased 240% over the past 4 years.
Như các bạn thấy trong 5 năm qua thì cái lượng xuất từ Việt Nam sang Úc tăng hơn 240 lần, 240%, xin lỗi. Australia also imports significant quantities of cashew nuts, fish, coffee, and rice, which are staples of Vietnam's export profile. Thì ngoài ra thì Việt Nam cũng có cái lượng, Úc cũng có lượng nhập khẩu đáng kể từ Việt Nam như là cà phê, trà, các gia vị, rồi gạo và các mặt hàng khác. Most of Vietnam's rural exports to Australia take the form of consumer-ready products that require minimal processing once in Australia. Thì hầu như các sản phẩm Việt Nam xuất qua Úc là gọi là ready to eat, đã sẵn sàng để ăn. Next slide, please. In contrast, Australia's extensive landmass, variable climates, contrasting soil types, and concentration on temperate agriculture lends itself to producing the feedstock commodities that fuel premium Vietnamese agri-food supply chains. Ngược lại thì Úc cũng là một cái nơi, bên Úc thì đa dạng, rất là đa dạng cái vùng trồng, đất đai, khí hậu, là cũng là nơi để mà sản xuất nhiều cái loại thực phẩm có thể là tiềm năng ở cái thị trường cao, thị trường cấp cao ở Việt Nam. Next slide, please. This includes barley for beer brewing, wheat for noodles and bread making, live cattle that supplies Vietnam's beef needs, and cotton, which is transformed into garments by Vietnam's ever-expanding textile industry. Ví dụ như Việt Nam đã nhập cô tông, vòng vải để làm may mặc, cũng như là bò, là cái thị trường vào Việt Nam rất là nhiều, xuất khẩu bò sang Việt Nam. Next slide, please. Australia is proud to supply many of the raw ingredients for Vietnam's high-value food and fibre supply chains, which generate jobs, income, and prosperity here in Vietnam, and play a vital role in supporting rural livelihoods. Nước Úc cũng xuất khẩu sang Việt Nam các hàng thô, ví dụ như bò, bò chưa có bò sống, thì cũng tạo ra được nhiều công ăn việc làm ở tại những vùng nông thôn của Việt Nam, nâng cao cái sinh kế cho người dân. Next slide, please. For the year to 30th of June 2021, two-way trade between Vietnam and Australia was around 3.35 billion Australian dollars, having grown significantly over the past decade. Như một thập kỷ vừa qua thì Việt Nam xuất từ Úc xuất từ 3 triệu bây giờ lên tới 12 triệu đô la. Cherry exports are one commodity that has grown strongly over recent times, as evidenced by the figures presented on the screen. Cherry là một cái sản phẩm mà các bạn thấy là trên màn hình đó, thì cherry rất là nổi tiếng, phổ biến ở Úc, xuất vào Việt Nam. Next slide, please. Our bilateral agricultural relationship was reaffirmed and deepened at the recent meeting of the Vietnam-Australia Agriculture Forum on 30th of June 2021, with both countries committing to expanding bilateral market access. Đặc biệt là vào tháng 6 2021 thì Việt Nam và Úc là tăng cường cái tiếp cận thương mại song phương trên các cái lĩnh vực vật nuôi, cây trồng mà các bạn thấy ở trên. This will mutually benefit our respective farmers, agri-processors and consumers, and underpin strong future expansion in two-way trade. Đây là cái lợi thế, cái cơ hội cho những nhà sản xuất, những nhà doanh nghiệp ở hai quốc gia. Đây là cơ hội tiềm năng trong tương lai, cũng như cho người tiêu dùng của hai nước. Next slide, please. For further information,
on Australia's agriculture, fisheries and forestry industries and trading requirements with partner countries, please visit the Department of Agriculture, Water and the Environment website. Để biết thêm nhiều thông tin về xuất khẩu, nhập khẩu với Việt Nam với Úc thì các bạn vào các website được ghi ở trên này. In particular, I'd like to draw your attention to two valuable web resources that can be found on this website. Tất cả những thông tin rất là có ý nghĩa, rất là quý được đưa trên đây, các bạn có thể tham khảo. The first is BICON, which is the Australian government's biosecurity import conditions database for more than 20,000 plants, animals, minerals and biological products. Đặc biệt thì có cái quy định về an toàn sinh học cho hơn 20.000 loại sản phẩm. Các bạn có thể tìm hiểu trên đây, từ cây trồng, vật nuôi cũng như các loại khoáng, sinh học, vân vân. It will help those exporting product to Australia to determine what import conditions exist and if an import permit is required for trade. Điều đó giúp cho các bạn tìm hiểu được những cái quy định về nhập khẩu, những điều kiện như thế nào để cho các bạn có thể tiến hành. For Australian exporters, BICON is complemented by MyCore, the Manual of Importing Country Requirements. Đối với những người nhà nhập khẩu, xuất khẩu tại Úc thì họ cũng là đây là những thông tin để cho các đối tác ở từ các nước tham khảo. This outlines MyCore outlines the import trading conditions and requirements for importing countries. Đây cũng là những quy định cho những quốc gia nhập khẩu. Ví dụ như chúng ta nhập khẩu bò, chúng ta cũng nên xem trong những quy định trong đây. Thank you again for your participation today and for providing me the opportunity to join you. Xin cảm ơn các bạn đã tham dự bữa nay và cảm ơn Mekong Organics đã mời